Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi biết Tần Mục là sư đệ của bá Sơn Tế Tửu, Thẩm Vạn Vân có chút không cam tâm, thiếu niên này thề rằng ngày nào Tần Mục còn chưa đánh bại mình thì mình sẽ không gọi hắn là sư thúc. Sáng sớm hôm sau, bá Sơn Tế Tửu xuất hiện tại Hoàng tử Uyển để tìm thêm mấy nhân tài do đích thân ông đào tạo. Nhị hoàng tử Linh Ngọc Thư cứ ngỡ mình được chỉ điểm khi thấy ông đến tìm mình, nhưng nhìn thần sắc phấn khích của nhị hoàng tử, bá Sơn bình thản nói: "Hình như nhị hoàng tử cả nghĩ quá rồi, ta chỉ dạy sĩ tử lục hợp cảnh trở xuống. Hôm nay đến là muốn nhờ nhị hoàng tử tiến cử cho hai người." Mặc dù có chút tiếc nuối, nhưng sau một hồi suy nghĩ, Linh Ngọc Thư quyết định tiến cử hảo muội muội Linh Dục Tú và thế tử Linh Mẫn Nguyệt. Mặt ngoài thì Linh Ngọc Thư khen rằng muội muội có tư chất cực tốt, có điều tính tình hơi nghịch ngợm, ham chơi nên cần Tế Tửu rèn giũa, trong lòng lại thầm tính toán chia rẽ nàng khỏi tên khí dân Tần Mục. Không lâu sau, vừa nhận được tin, Linh Dục Tú và thế tử Mẫn Nguyệt đến sĩ tử cư, chỉ thấy trừ bọn họ ra còn có mấy vị sĩ tử khác, chính là đám người Tần Ngọc, Thẩm Vạn Vân, Vân Khuyết và Vệ Dung. Khi đã đông đủ, bá Sơn Tế Tửu mới công bố: "Các ngươi là lứa tiến sĩ Thái học đầu tiên của Thái học viện, sau này các ngươi chỉ đi Họa Thánh Các, Thanh Dương Điện, Quân Cơ Lâu, Trận Nguyên Điện, Thiên Âm Các nghe giảng, những cái khác thì theo ta học, ta dạy các ngươi, tùy theo tài năng tới đâu mà dạy, sở học không giống với những sĩ tử khác. Mấy năm sau, có thể trở thành tiến sĩ Thái học hay không thì lại còn phải xem bản lĩnh của các ngươi. Đúng rồi, các ngươi còn có một vị đại sư huynh, hoặc phải gọi là sư thúc. Hắn là tiến sĩ Thái học đầu tiên của Thái học viện chúng ta đã thương nghị cùng Đại Tế Ti báo lên cho hoàng đế rất nhanh sẽ hạ lệnh xuống." Mọi người hai mặt nhìn nhau, tiến sĩ Thái học đầu tiên đến cùng là ai? Bá Sơn Tế Tửu nói: "Lần này ta mang theo Thất công chúa ra ngoài rèn luyện mấy ngày trước đã, còn những người khác chỉ có thể chờ đợi lần sau. Công chúa, ngươi đi Thiên Lục Lâu lựa chọn mấy quyển điển tịch công pháp thần thông, những người khác lưu lại." Cũng trong lúc này, Tần Mục đang có mặt ở Thiên Lục Lâu để lựa chọn công pháp cho chuyến đi phượt sắp tới. Sau khi xem xét kỹ lưỡng, hắn lấy một cuốn bộ kiếm pháp, một quyển khiên hồn dẫn và một quyển điều quỷ khiển thần phù tự lệnh. Chọn sách xong, trước khi lên đường, Tần Mục lại khiến tất cả ngỡ ngàng khi dùng thuốc mê hạ gục con long kỳ lân dự núi để ấy nước dãi của nó. Hắn giải thích với mọi người rằng đây là kỳ dược trị liệu ngoại thương, nếu gặp phải vết thương đao kiếm, bôi lên trên vết thương liền có thể để thịt thối sinh cơ, sa hư lột đi. Linh Ngọc Thư chứng kiến cảnh đó, thầm nghĩ tên phế dân đại cư này quả nhiên không đơn giản. Rất nhanh, ngồi trên lưng Thanh Nghiêu, đoàn người di chuyển đến biên quan. Nhận được tin, tướng quân trấn thủ biên Trấn Vân cùng toàn bộ binh sĩ tập hợp lại và quỳ gối cảm tạ Tần Mục vì trước đây hắn đã tặng thuần dương luyện trùng đan, cứu tính mạng vô số tướng sĩ biên quan của bọn họ. Ở lại biên quan một đêm, bá Sơn Tế Tửu định đi tiếp. Khi biết mục đích của ba người là đi vào Man Địch Quốc, biên Trấn Vân lập tức cảnh báo rằng nơi nó rất nguy hiểm. Thế nhưng, bá Sơn Tế Tửu chỉ cười và vén áo để lộ hình tha thu của Võ Khả Hãn trên ngực. Ông giải thích mình từng được tôn làm võ hoàng đế tại đây nhờ vào khả năng bách chiến bách thắng. Sau khi rời khỏi biên qua, hướng thẳng phía Lâu Lan Hoàng Kim Cung, thánh địa của Man tộc đi tới, bá Sơn Tế Tửu liền nói cho Tần Mục và Linh Dục Tú biết, lần này bọn họ ra ngoài để lấy lại nửa người dưới cho đồ tể, người từng được tôn là Thiên Khả Hãn, tức Thiên Hoàng đế. Trên đường đi, bá Sơn Tế Tửu bắt đầu dạy Tần Mục và Linh Dục Tú một loại chiến pháp độc đáo, kết hợp võ kỹ và pháp thuật. Ông dùng một chiếc chùy sắt và liên tục nổ tung các đòn tấn công của Tần Mục. Thế nhưng, di chuyển được một thời gian, ba người bất ngờ rơi vào giữa một cuộc chiến khốc liệt, hàng trăm thần thông giả tấn công tới. Đối diện tình hình ấy, bá Sơn Tế Tửu triển khai thần thông Tuyệt Bích Thiên Cương, tạo ra một bức tường ánh sáng khổng lồ chặn đứng tất cả. Tuy nhiên, khi thu tay về, lại bắt đầu lo ngại Vu Tôn của Hoàng Kim Cung sẽ dùng Sa Luân Chiến để đối phó mình. Vì vậy, suy nghĩ một hồi, ông quyết định khi đến nơi, Linh Dục Tú và Tần Mục sẽ chắn cửa để thách đấu, tạo sự chú ý. Trong khi đó, ông sẽ lẻn vào trong cung để trộm lại nửa người dưới của sư phụ. Nghe vậy, Tần Mục lập tức lên tiếng nói: "Sư huynh, ta đã từng học qua pháp môn đạo trích." Bá Sơn Tế Tửu liếc hắn một cái, lắc đầu nói: "Lâu Lan Hoàng Kim Cung chính là thánh địa trên thảo nguyên, thế lực tương đương với thánh địa của đạo môn, Đại Lôi Âm tự vậy, cơ quan bên trong tầng tầng lớp lớp, phong cấm nằm dày đặc, đầy các loại phong ấn, pháp môn lút đồ người học qua căn bản là vô dụng, phá không được phong ấn và cơ quan ở chỗ đó." Tần Mục nghiêm túc nói: "Người dạy ta hành nghề rất là lợi hại, ông là quầy gia của thôn chúng ta, tuy rằng mất một chân, thế nhưng..." Nghe đến đây, bá Sơn Tế Tửu khoát tay áo một cái, ông phấn chấn tinh thần, nói: "Chân đều bị người ta chém đứt, chỉ có thể nói là kỹ nghiệp không tinh. Ngươi không cần nghĩ cách lấy nửa người dưới của ân sư, chuyện này để ta giải quyết. Hai người các ngươi chỉ an tâm để ý ngăn cửa Hoàng Kim Cung, những chuyện khác giao cho ta." Ngay lúc đó, Lâu Lan Hoàng Kim Cung xuất hiện đứng sừng sững trước mắt. Đến đây thì cũng hết tập 50 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.